Trước khi vào video ngày hôm nay thì mình có một câu hỏi cho anh em. Đấy chính là không biết đã bao giờ anh em rơi vào trường hợp là kiểu như là đi ra một set quay phim, một set chụp ảnh, hay đang ngồi nói chuyện với một đám bạn mà họ chụp ảnh chẳng hạn. Họ nói một vài từ ví dụ như là key line, fill line, back line, f stop, t stop, máy cơ, máy kỹ thuật số. Một đống từ các bạn chả hiểu gì cả. Nhưng mà các bạn vẫn phải được, đúng cái đấy đấy, cái kia cũng được đấy. Các bạn sẽ nhưng mà các bạn sẽ chả hiểu chúng nó nói về cái gì cả. Nếu các bạn chưa từng rơi vào trường hợp này thì xin chúc mừng, các bạn cũng giỏi đấy. Còn nếu các bạn đã từng rơi vào trường hợp này rồi và muốn biết về một vài thuật ngữ cơ bản mà chúng ta chụp ảnh hay quay phim phải biết ấy, thì hãy ngồi yên và xem nốt video này nhé. Bây giờ thì intro thôi. Rồi, ok, sau một thời gian tìm hiểu và hỏi han, mình đã tổng hợp lại được một số từ hay là một số thuật ngữ nhất định mà khá là nhiều người mới khi bắt đầu chụp ảnh và quay phim cũng khá là sợ. Mình sẽ đi qua từng từ một để giúp các bạn cùng hiểu hơn về cái chủ đề to và rộng lớn và rất lằng nhằng này nhá. Thuật ngữ đầu tiên, máy ảnh cơ. Nghe đây chắc các bạn cũng biết nó khá là quen đúng không? Rất nhiều lần mình nghe thấy kiểu như là anh kia có máy ảnh cơ chụp đẹp hơn. Lúc mình bắt đầu nghe đến cái từ này thì chắc là vào khoảng năm 2015 2016 gì đấy. Mình nghĩ là cứ là máy ảnh DSLR hay là máy ảnh nó to một tí thì đấy là máy ảnh cơ. Hồi đấy có mấy thằng bạn có cái máy kiểu 60D hay là 7D kiểu nghĩ máy ảnh cơ kinh lắm. Nhưng mà dần sau này rồi thì mình mới biết được là đấy hoàn toàn không phải máy ảnh cơ nhá. Mọi người nếu vẫn đang gọi mấy máy ảnh DSLR to là máy ảnh cơ ấy thì đừng nhầm nữa nhá. Máy ảnh cơ đúng ra thì đây là một cái tên gọi khác của máy ảnh phim hay là máy ảnh SLR, Single Lens Reflex. Tại sao gọi là máy ảnh cơ? Tại vì trong cái máy ảnh đấy nó chả có tí điện nào cả, nó không chạy liên quan tí gì đến kỹ thuật số cả. So với cái máy ảnh cơ SLR đấy thì chúng ta có một cái máy ảnh khác gọi là DSLR, tức là Digital Single Lens Reflex. Một cái thì là máy ảnh cơ, một cái thì là máy ảnh kỹ thuật số. Một cái chạy không dùng điện, một cái chạy dùng điện, dùng pin. Một cái ghi lại hình ảnh lên phim, một cái thì ghi lại hình ảnh lên thẻ nhớ. Và đó là sự khác nhau nhá. Máy ảnh cơ không phải là máy ảnh DSLR hay là mirrorless nó to một tí là máy ảnh cơ đâu. Máy ảnh cơ là máy ảnh phim ý. Thuật ngữ tiếp theo mà mình nghĩ các bạn nên biết đó chính là key line. Key line là gì? Hồi đầu mình mới nghe đến cái này là lần đầu mình bước vào studio, mình bắt đầu nghe thấy các anh nói chuyện key line, back line, fill line các thứ. Lúc mình khá là hoảng sợ, mình không biết key line là gì. Nhưng mà hiểu đơn giản ấy, key line nó là ánh sáng chính, chiếu sáng chủ thể của các bạn. Ví dụ đây nhá, mình có cái đèn ở đây là key line. Nếu mình tắt cái này đi, đó, thế là chúng ta đã không còn key line rồi. Mình đã tắt nó đi mất rồi. Nhưng mà khi mình bật lên thì đây là key line của mình. Hiểu đơn giản, key là những cái gì quan trọng và chính nhất ấy. Thì đây, chúng ta có một cái ánh sáng chính, chiếu sáng chủ thể. Ngoài key line thì mình còn nghe đến một cụm từ nữa, hồi đấy mình cũng khá là hoảng sợ, đó chính là backlight. Cái backlight này thì được khá nhiều bạn áp dụng trong cái việc chụp ảnh ngược sáng hay là quay video ngược sáng. Hiểu đơn giản nhé, key light là ánh sáng chính chiếu vào chủ thể chúng ta, còn backlight nó là ánh sáng đến từ đằng sau chủ thể của chúng ta, tức là phía đằng sau ấy. Mình sẽ cho các bạn xem cái backlight đơn giản nhất mình có thể kiếm được ở đây nhé. Đó, hiểu đơn giản, backlight nó là cái ánh sáng đến từ đằng sau. Và đây, như mình đang ngồi quay ở đây thì ngay đằng sau mình có một cái cửa sổ, ánh sáng chiếu từ đằng sau vào thì đây gọi là backlight. Cái kiểu ánh sáng này thì như mình vừa nói được rất nhiều bạn áp dụng trong việc chụp ảnh ngược sáng. Thì ví dụ nhá, nếu các bạn chụp ảnh ngược sáng và các bạn không có cái key light nó đủ mạnh như này thì tấm ảnh của các bạn hay là cái video của các bạn trông rất có thể sẽ như thế này. Với cái ánh sáng như này rất có thể sẽ tạo nên cho các bạn một cái ven là cái gì thì các bạn có thể nhìn thử ở đây nhá. Ví dụ như ở xung quanh vai mình này đấy, các bạn có thấy là nó được chiếu sáng, nó tách thẳng ra không? Mình đang mặc cái áo màu đen và cái ghế đằng sau mình màu đen, nhưng vì có ánh sáng chiếu ở đây thế là mình đang tách ra khỏi cái ghế đằng sau. Với cái backlight này rất có thể các bạn cũng sẽ có được những kiểu ảnh kiểu như thế này. Thôi bây giờ chúng ta sẽ đóng cái này lại và trả lại set quay bình thường, đi sang với thuật ngữ tiếp theo nhé. Ta đóng nó lại nữa. Vâng, và đó là backlight. Sang với thuật ngữ tiếp theo đó chính là fill light. Fill light là cái gì thì đơn giản thôi, là khi mà chúng ta quay ở trong một cảnh như này nhá. Các bạn nhìn thấy mình có cái key light ở đây đúng không? Thì vì nó nằm ở phía chéo của mình này, thế là phần bên mặt này của mình nó hơi tối một tí. Vậy nên fill light sẽ là cái ánh sáng nhẹ nhàng hơn. Làm thế nào để giảm bớt đi cái phần tối ở bên mặt của mình? Cái fill light thì rất đơn giản thôi, các bạn có thể dùng bất kỳ kiểu nguồn ánh sáng gì. Ví dụ như nhá, mình có chiếc điện thoại mình ở đây. Đấy, các bạn thấy không? Chúng ta đỡ mất cái bóng ở bên này đi rồi. Đây có thể là một kiểu fill light, còn một kiểu fill light nữa nhá. Đó chính là một cái tảng sáng. Ví dụ như là mình quay ở trong những
cái khung cảnh mình không thích nó có quá nhiều shadow ấy thì mình sẽ dùng cái tảng sáng này, mình giơ lên kiểu như này. Đấy, thế các bạn thấy không? Ánh sáng nó chiếu từ phía bên cái đèn này đập vào cái tảng sáng này, thế là nó đã chiếu vào mặt mình, giúp cho trên mặt mình đỡ shadow hơn, trông sáng sủa đẹp trai hơn nhiều đúng không? Và đó, đấy là Fill Light, hiểu đơn giản nó là cái ánh sáng nhẹ hơn, mềm hơn, giúp cho các bạn gọi là làm giảm bớt cái shadow ở trên chủ thể của các bạn. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với một thuật ngữ mà mình nghĩ là khá nhiều bạn đã nghe đến nhưng mà các bạn chưa chắc đã hiểu rõ, đó chính là bokeh. Đối với nhiều người thì mọi người nghĩ là những cái này thì mới gọi là bokeh. Tuy nhiên thật ra thì không hẳn đâu nhá. Bokeh làm từ hình như là đến từ trong tiếng Nhật chẳng hạn. Còn ở trong nhiếp ảnh, bokeh là từ dùng để nói đến những thứ mà nó mờ, nó không gọi là được nét ở trong ảnh. Ví dụ như ngay bây giờ máy ảnh đang quay mình, đang lấy nét vào mình, thì tất cả những cái gì mà ở đằng sau mình nó không nét chẳng hạn, thì đây gọi là vùng bokeh. Và đó, hiểu đơn giản, bokeh chỉ là kiểu cái vùng a nét ở trong tấm ảnh hay trong video của các bạn. Còn những cái tròn tròn sáng sáng mà các bạn vẫn hay nhìn thấy mà các bạn gọi là bokeh ấy, thì thật ra nhiều người hay ví dụ cả mình nữa, mình gọi cái đấy là bokeh bone. Cái việc tròn hay méo của cái bokeh bone đấy thì nó sẽ tùy thuộc vào chính cái ống kính của các bạn. Và đó, hiểu đơn giản bokeh là như vậy nhá. Thuật ngữ tiếp theo mình muốn nói đến các bạn mà mình tin rất nhiều bạn thích cái này, đó chính là flare, hay gọi chính xác hơn là lens flare. Cái lens flare này thì rất có thể nó sẽ có nhiều hình dạng khác nhau tùy thuộc vào ống kính của các bạn. Còn không ý, thì nó sẽ chỉ xuất hiện kiểu như một lớp sương mù khắp khung hình của các bạn. Vậy thôi. Để giảm thiểu những cái lens flare này thì rất có thể các bạn sẽ cần dùng những cái hút. Ví dụ như là đây mình có một chiếc hút cho chiếc 635 của mình. Đây là một cái hút này. Các bạn lắp lên ống kính này thì nó sẽ giảm việc ánh sáng đi từ các góc khác nhau vào trực diện trong ống kính. Nó sẽ giúp các bạn giảm flare đi một chút. Còn nếu các bạn thích có những cái lens flare đấy thì lời khuyên của mình là các bạn có thể bỏ cái hút này ra là việc thứ nhất. Hoặc các bạn có thể mua một vài chiếc filter kiểu giá rẻ, giá siêu rẻ ở ngoài thị trường ấy. Khi lắp những cái filter lên thì rất có thể đường đi của ánh sáng vào nó sẽ bị bẻ cong hay là kiểu như là nó đọng trên thấu kính hay thế nào đấy, nó giúp cho các bạn có những cái flare trông nó cũng hơi nghệ một chút. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ nói đến viewfinder. Viewfinder ở đây hiểu đơn giản chẳng qua là cái ống ngắm mà để các bạn ngắm vào cái máy ảnh của các bạn thôi. Tuy nhiên dạo gần đây khi máy ảnh mirrorless lên ngôi ấy, thì rất nhiều bạn hỏi về chuyện là OVF hay EVF. Thì OVF là cái gì thì hiểu đơn giản. OVF nó là Optical Viewfinder. Nó là cái ống ngắm bình thường, khi các bạn nhìn vào trong ống ngắm đấy thì như các bạn nhìn qua một cái ống nhòm thôi. Còn với EVF, viết tắt của Electronic Viewfinder hay còn gọi là ống ngắm điện tử ấy, thì khi các bạn nhìn qua cái ống ngắm đấy, ví dụ như ở trên chiếc A73 này của mình nhá, đấy, nó sẽ chiếu thẳng hình ảnh vào màn hình. Còn khi các bạn nhìn vào cái ống ngắm ở trên này, các bạn dí mắt vào thì sẽ tắt cái màn hình đi. Lúc này tất cả những cái gì các bạn nhìn qua cái ống ngắm này là tấm ảnh các bạn chụp được. Các bạn điều chỉnh thông số, tốc độ, khẩu độ, ISO, nó sẽ sáng tối theo đúng như những cái gì các bạn chỉnh. Để so sánh xem nào tốt hơn thì mình cũng không biết được. Tại vì có nhiều người bảo là nhìn qua đây và biết được là tấm ảnh mình chụp ra sẽ như thế nào, rất là tiện. Còn với nhiều người thì họ bảo khi nhìn qua cái OVF ấy, thì nó cho họ nhiều cảm giác kiểu khi chụp ảnh hơn. Mình không biết thế nào nên là các bạn cứ thử xem. Bạn thích cái nào thì chúng ta dùng cái đấy nhé. Thuật ngữ tiếp theo rất ngắn nhưng mà mình nghĩ các bạn cần biết đó chính là manual. Manual hiểu đơn giản là chỉnh tất cả mọi thứ về gọi là chế độ. Các bạn tự chỉnh, không cho máy auto cái gì hết. Thuật ngữ tiếp theo khá ngắn nhưng mình nghĩ các bạn cũng cần biết đó chính là RAW. Chi tiết hơn ở đây đó chính là ảnh RAW. Ảnh RAW hãy hiểu đơn giản nó là phiên bản cao cấp hơn của ảnh JPEG. Với ảnh JPEG nó chỉ lưu lại khoảng gọi là 50-60% những cái gì mà máy ảnh của bạn nhìn thấy vào trong khung hình thôi. Còn với ảnh RAW nó sẽ lưu lại lên đến được 80-90% những chi tiết và những thông số, những thông tin mà cái máy ảnh của các bạn nhìn thấy. Ứng dụng mà dễ nhìn thấy nhất của ảnh RAW đó chính là cứu sáng trong tấm ảnh chẳng hạn. Nếu các bạn chùm tấm ảnh JPEG và nó bị tối quá, các bạn kéo sáng lên trông nó sẽ hơi vỡ, nó sẽ chất lượng ảnh sẽ bị giảm khá là nhiều. Còn với ảnh RAW, khi các bạn kéo sáng lên ý, vì nó lưu lại thông tin nhiều hơn, nó sẽ giúp cho các bạn kéo sáng lên và cứu được tấm ảnh để dễ dàng hơn. Tuy là ảnh RAW nó tốt như vậy, nó lưu lại nhiều chi tiết như vậy, nhưng mà các bạn cũng không nên gọi là quá ỷ lại về việc là cứ chụp RAW thì các bạn muốn kiểu chụp sáng như nào cũng được đâu nhá. Nhớ đấy, đừng chụp sai. Thuật ngữ tiếp theo và cũng gần cuối cùng rồi, tại vì mình bắt đầu khô họng quá rồi. Mình muốn giải thích cho các bạn trong video ngày hôm nay về Dynamic Range. Dynamic Range dịch ra tiếng Việt thì nó là giải tương phản động. Cái giải tương phản động này thì liên quan gì? Đó chính là nếu các bạn có cái dynamic range càng lớn thì các bạn càng có nhiều khả năng nhìn thấy chi tiết hơn ở trong những vùng sáng hay trong những vùng tối. Cái giải tương phản động này nó liên quan khá nhiều tới việc tấm ảnh hay là kiểu khung hình của bạn trông như nào. Đó chính là vì nó cho phép các bạn nhìn thấy nhiều chi tiết hơn ở trong vùng sáng. Ví dụ như ở trong một tấm ảnh như thế này, nếu dynamic range của tấm ảnh nó quá thấp ý, mình sẽ không nhìn thấy rõ chi tiết ở trong vùng sáng. Hoặc nếu nó ở trong vùng tối, mình sẽ chỉ nhìn được là ở trong cái vùng này nó chỉ là một cục màu đen, một cục màu gì đấy thôi. Mình không nhìn rõ ra những chi tiết nhỏ ở trong đó. Và rồi nói đến dynamic range rồi thì chúng ta sẽ phải nói đến HDR. HDR là viết tắt của High Dynamic Range. Với một tấm ảnh HDR chụp phong cảnh chẳng hạn, các bạn sẽ nhìn rất rõ được là ở trong vùng sáng, ví dụ như ở trên mây trời nó có cái gì, hay nhìn ở trong vùng tối là trong vùng bóng của cây ở dưới đất nó có cái gì.
Để làm cái ảnh HDR thì rất dễ thôi, khi các bạn chụp về và nhất là nếu các bạn chụp ảnh RAW nhé, rất dễ làm là các bạn chỉ việc kéo shadow lên và kéo cái highlight xuống một tí ở trong Lightroom. Lúc này các bạn có thể fake được hiệu ứng HDR trông nó cũng khá là ok đấy. Và vậy thôi, video đến đây là hết rồi. Không biết các bạn cảm thấy thế nào về video như thế này? Không biết các bạn còn thuật ngữ nào nữa không? Cần biết được không thì hãy comment phía dưới nhé. Mình sẽ cố gắng trả lời nhanh nhất có thể. Còn bây giờ thì trước khi tắt cái tab YouTube này đi, hãy nhớ chúng ta có nút like, nút like, nút share và cả subscribe ở dưới nữa. Bây giờ thì bye bye.